Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong diễn biến mới nhất của Tuyệt Thế Đường Môn 2, Hoắc Vũ Hạo đã cùng Thiên Mộc Băng Tằm đến vùng cực Bắc xa xôi để thu thập hồn hoàn. Và sau quá trình gian nan thập phần khó khăn thì hắn rốt cuộc cũng thu về cho mình hồn hoàn lên tới 40 vạn năm đến từ Băng Bích Đế Hoàng Hạt. Quả thật, thành tựu của chuyến đi này khiến Hoắc Vũ Hạo gần như hoàn toàn lột xác. Nhờ băng đế trợ giúp cơ thể thoát thai hoán cốt, tố chất thân thể của hắn đã tăng lên ít nhất 5 lần. Hiện tại, hắn có lẽ đã có thể hoàn toàn chịu được sức mạnh và sự phản phệ của hồn hoàn khoảng 3.000 năm tuổi. Nhiều khán giả sẽ cho rằng Hoắc Vũ Hạo chỉ là hồn sư cấp 20, làm sao có thể chịu đựng được một hồn hoàn tuyệt đỉnh lên tới 40 vạn năm. Nếu so ra đời sau của Đấu La Đại Lục có phần thiên phú nổi trội hơn cả Đường Tam ngày trước. Các bạn đừng quên, trước khi có được hồn hoàn này, Hoắc Vũ Hạo đã liều cả mạng sống của mình đến cực Bắc. Không chỉ vậy, hắn được băng đế chủ động dung nhập hồn cốt trước để tăng lên tố chất thân thể nên mới có thể chịu đựng được hồn hoàn 40 vạn năm. Tiếp đến, mặc dù băng đế đã trở thành vũ hồn thứ hai của hắn, nhưng tu vi của Hoắc Vũ Hạo hiện tại mới chỉ là cấp 20 nên hắn chưa thể nhận hết được năng lượng đến từ băng bích vĩ hạt. Sau này, nương theo cấp bậc hồn sư của Vũ Hạo tăng dần mới có thể phát huy ra toàn bộ sức mạnh chân chính của băng đế. Lúc trước, Thiên Mộc Băng Tằm đã đem đến cho hắn 4 hồn kỹ và một vũ hồn. Băng đế tuy rằng tu vi không bằng con tằm kia nhưng nàng lại có xuất thân cao quý. Thế nên dựa theo năng lực và truyền thừa đặc biệt của nàng, lần này nàng cũng đem đến cho hắn 4 hồn kỹ và một hồn cốt khung xương. Sở dĩ là 4 hồn kỹ bởi vì bản thân băng đế là hồn hoàn trên 10 vạn năm sẽ được 2 hồn kỹ còn lại chính là từ khối hồn cốt mà Chu Y ban tặng hắn, dùng làm vật dẫn trong quá trình hấp thu hồn hoàn. Vì hiện giờ, hai vũ hồn của hắn đều chỉ có một hồn hoàn nên bắt đầu gặp rắc rối phải chọn tu luyện vũ hồn nào trước. Bởi vì những hồn sư có vũ hồn song sinh đa số đều chọn tăng hồn hoàn vào một vũ hồn. Sau đó, đợi tu vi đạt một cấp độ nhất định mới tiếp tục tăng hồn hoàn vào vũ hồn thứ hai. Như thế, vũ hồn thứ hai của hắn sẽ có được những hồn hoàn với phẩm chất cực cao. Tới lúc đó, ưu thế của những hồn sư có vũ hồn song sinh mới thật sự hiện rõ. Bình thường, trước khi có được 7 hồn hoàn, những hồn sư sẽ không thêm hồn hoàn vào vũ hồn thứ hai của mình. Tiêu Tiêu cũng sẽ như thế, tuy cô bé bất đắc dĩ phải phụ thêm hồn hoàn cho vũ hồn thứ hai của mình để bản thân có thêm một kỹ năng, sau này vào học viện Sử Lai Khắc có chút vốn liếng riêng. Mà mỗi hồn hoàn không chỉ giúp hồn sư có thêm một hồn kỹ, còn có tác dụng rèn luyện toàn diện thân thể hồn sư nữa. Đây cũng là lý do chủ yếu mà Tiêu Tiêu quyết định phụ thêm hồn hoàn vào vũ hồn Cửu Phượng Lang Nhi Tiêu của mình. Tuy nhiên, chắc chắn trước khi đạt được 7 hồn hoàn, cô bé nhất định sẽ không cho vũ hồn thứ hai của mình có thêm bất cứ hồn hoàn nào nữa. Nếu Hoắc Vũ Hạo tiếp tục lựa chọn tu luyện với vũ hồn linh mâu, vậy thì trong tương lai hắn sẽ chủ yếu đi theo hướng tu luyện của hồn sư hệ khống chế. Còn nếu tăng thêm hồn hoàn cho vũ hồn băng đế, vậy thì con đường của hắn sẽ đi theo hướng của hệ cường công. Và chắc chắn với hồn hoàn 40 vạn năm màu đỏ rực kia, nếu hắn đi theo con đường của hệ cường công, hắn nhất định sẽ một bước lên trời, trở thành thiên tài đệ nhất học viện Sử Lai Khắc. Có điều, hắn phải làm sao giải thích sự xuất hiện của cái hồn hoàn này đây? Vũ hồn băng đế quả thực cường đại, nhưng muốn sống càng lâu thì càng phải hạn chế tiết lộ khả năng của mình. Bây giờ, cho dù hắn chọn tu luyện theo hệ cường công, cũng phải phụ thêm một hồn hoàn nữa cho vũ hồn linh mâu, bởi vì hồn hoàn màu đỏ kia quá nổi bật. Chính vì thế, Thiên Mộc Băng Tằm đã bày cách giúp Hoắc Vũ Hạo sử dụng vũ hồn băng đế mà người khác không phát hiện ra được sự huyền bí của nó. Sau khi trở về học viện, Hoắc Vũ Hạo đã nói với Chu Y và Phạm Vũ chuyến đi này hắn thu được 2 hồn hoàn ngàn năm. Mà hồn hoàn thứ hai đến từ vũ hồn linh mâu, hắn thu thập được từ một con bạch hổ. Sau khi hấp thu, liền phát hiện hồn thú này có thuộc tính tinh thần. Hơn nữa, còn sở hữu kỹ năng mô phỏng vô cùng ảo diệu, hắn có thể tùy ý biến ảo số lượng và màu sắc hồn hoàn theo ý muốn. Tuy mọi chuyện hắn nói với mọi người đa phần đều là giả, nhưng hồn kỹ thứ hai vào quá trình có được hồn hoàn thì không sai lệch lắm. Riêng chỉ thiếu chuyện hắn có thể lấy mạng con hồn thú kia là nhờ Thiên Mộc Băng Tằm tìm được trên đường trở về học viện và giúp hắn phá vỡ ảo giác mà thôi. Như vậy, vấn đề hồn hoàn đã được giải quyết xong, tuy trở về muộn nhưng rất may hắn đã đủ điều kiện cho sinh viên bước vào năm 2 của học viện. Tiếp theo đây, một cuộc hành trình mới với những người bạn đồng hành của Hoắc Vũ Hạo sẽ tiếp diễn như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.